Xin chào quý vị và các bạn. Hôm nay mình sẽ giới thiệu tới quý vị và các bạn chiếc bếp chiên nhúng đôi dùng ga do Dũng Danh cung cấp. Chiếc bếp này thì phù hợp dùng cho các nhà hàng, quán ăn hoặc là sử dụng cho nhu cầu di động hoặc là sử dụng ở nơi không có nguồn điện. Trước mắt như quý vị và các bạn đã thấy, chiếc bếp này là có cấu tạo được làm từ chất liệu inox khá là dày dặn, dễ vệ sinh lau chùi và đặc điểm là rất là sạch sẽ. Bếp này thì có kích thước chiều rộng của bếp là 57 cm, chiều sâu của bếp là 40 cm và chiều cao của chiếc bếp này là 30 cm. Phía bên trên này là hai chiếc chậu để chiên. Chiếc bếp này có tổng dung tích là 11 lít và mỗi một chậu chiên này có dung tích là 5,5 lít. Bếp này sử dụng khá là thuận tiện ở đặc điểm khi mà chúng ta sử dụng, chúng ta có thể chiên các loại đồ khác nhau. Ví dụ như trên một chậu chiên thì chúng ta có thể chiên thực phẩm, và chậu còn lại thì chúng ta có thể chiên các loại ngô, khoai. Đây thì chính là chiếc giỏ chiên. Trong quá trình chiên thì chúng ta có thể bỏ đồ vào chiếc giỏ này, và khi chiên xong thì chúng ta có thể gác lên chiếc giá đỡ này để cho róc dầu hơn. Phía đằng trước chiếc bếp này thì có hai cái núm vặn để điều chỉnh lửa trong quá trình sử dụng, hay còn gọi là để điều chỉnh nhiệt. Hai chậu chiên sẽ tương đương với lại hai chiếc bếp hoạt động độc lập nhau. Ở trên chiếc núm vặn điều chỉnh lửa này thì chúng ta có thể điều chỉnh ở các mức lửa to nhỏ khác nhau. Chúng ta có thể để ở hai vạch lửa, hoặc là chúng ta có thể để một vạch lửa ở dưới này. Bên trên này thì chính là một cái ống để chúng ta, cái lỗ hay còn gọi là cái lỗ để thăm lửa. Trong quá trình sử dụng thì chúng ta có thể nhìn lửa cháy ở trong bếp thông qua chiếc lỗ này. Chẳng hạn khi chúng ta sử dụng, chúng ta bật bếp lên thì chúng ta có thể thăm ở mức lửa, nhìn mức lửa ở trong bếp đun đây. Khi mà chúng ta giảm thì chúng ta có thể để lửa nhỏ ở mức nhỏ hơn, ở mức vạch nhỏ hơn đây. Và khi chúng ta muốn sử dụng, chúng ta tắt thì chúng ta bật về phía trên này thì bếp sẽ tắt hoàn toàn. Phía bên trên này thì chính là các cái thành để chúng ta gác các cái giỏ lên, rất là tiện dụng. Và phía bên cạnh này thì chính là phần kết nối với lại đường ống dẫn ga vào trong bếp. Đây thì chính là chiếc nắp để chúng ta đậy vào chậu chiên. Khi mà chúng ta không chiên thì chúng ta có thể đậy vào để cho không bị bụi bặm và vệ sinh. Hoặc là khi mà chúng ta bắt đầu đun thì chúng ta có thể đậy nắp chậu vào để cho dầu hoặc là mỡ chúng ta sôi nhanh hơn. Phía bên này thì chính là các phụ kiện và đồ khuyến mãi kèm theo bếp. Chiếc bếp này thì có được khi mà sử dụng, quý vị và các bạn sẽ được khuyến mãi gồm có các cái lọ để đựng tương ớt và các gia vị khác. Hoặc là đây là các cái van ga và ống dẫn ga. Đây là một cái khay để chúng ta đựng đồ sau khi chiên. Một chiếc muôi lưới để chúng ta lấy đồ ở trong chậu. Một chiếc chổi để vệ sinh. Một chiếc que gấp. Và một số bó que này để chúng ta xiên khoai hoặc các đồ thực phẩm khác trong quá trình chiên. Đây là một đôi đũa và một chiếc một chiếc rẻ để chúng ta vệ sinh chậu chiên trong quá trình sử dụng. Và đây là một số chiếc găng tay bằng ni lông. Như vậy là đồ khá là đầy đủ khi mà chúng ta sử dụng. Trong quá trình sử dụng, khi mà chúng ta muốn vệ sinh thì chúng ta có thể nhấc rời được hoàn toàn các cái chậu chiên này ra để chúng ta vệ sinh rất là sạch sẽ.
Phía bên dưới chậu chiên này thì chính là phần bếp để chúng ta đốt lửa để chiên trong quá trình sử dụng. Khi vệ sinh xong thì chúng ta lại có thể để vào, khá là gọn gàng. Trên đây là toàn bộ chương trình giới thiệu sản phẩm do Dũng Doanh cung cấp. Mọi chi tiết quý vị và các bạn có thể liên hệ theo số điện thoại 0985 322 325 hoặc 0934 439 112, hoặc quý vị và các bạn có thể truy cập vào website dungdoanh.com để biết thêm thông tin chi tiết về sản phẩm. Xin cảm ơn, xin chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn ở những chương trình giới thiệu sản phẩm lần sau.